hàng triệu người dõi theo, hàng ngàn câu hỏi chưa lời đáp. Sư Minh Tuệ, cái tên đang làm rung chuyển dư luận ở Việt Nam và trên thế giới. Tuần qua, cơn bão thông tin về Sư Minh Tuệ vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống. Từ sự kiện hàng ngàn Phật tử đổ về Gia Lai, đến những chia sẻ bất ngờ của người thân và các nhà sư uy tín, một bức tranh đầy màu sắc về cuộc đời và hành trình tu tập của Sư Minh Tuệ đang dần được hé lộ. Video này sẽ là bản tổng hợp đầy đủ và khách quan nhất những sự kiện quan trọng diễn ra trong những ngày qua. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nhé! Cập nhật mùng 9 tháng 11, bà lão vượt hàng trăm km gặp Sư Minh Tuệ kể về cơ duyên 6 năm trước. Lần đầu tiên thầy nói ra mong ước khi trở lại Gia Lai. Sáng ngày 9 tháng 11, khi bình minh chưa ló dạng, hàng trăm Phật tử đã tề tựu hai bên con đường nhỏ dẫn đến nơi Sư Minh Tuệ hành lễ. Không khí trở nên ấm áp và trang nghiêm, ai nấy đều kính cẩn chờ đợi giây phút được gặp thầy. Trong số đó, nổi bật là hình ảnh một bà lão đã vượt hàng trăm km từ xa đến chỉ để gặp lại thầy Minh Tuệ, người đã gieo vào lòng bà niềm tin mạnh mẽ về lòng từ bi và chánh pháp. Bà lão cúi mình, chắp tay kính cẩn, giọng run run, "Thầy ơi, nếu không có thầy, đời con chẳng biết sẽ về đâu." Câu nói chân thành ấy khiến mọi người xung quanh lặng đi, xúc động. Bà kể lại lần gặp đầu tiên với thầy cách đây 6 năm khi thầy còn là một khất sĩ vô danh. Ngày ấy, bà chỉ nghĩ là một duyên lành nhỏ, nhưng giờ đây, bà nhận ra ánh sáng từ bi của thầy đã lan tỏa và chạm đến tâm hồn của biết bao người. Thầy Minh Tuệ mỉm cười từ bi, gật đầu nhẹ đáp lại tình thương của bà. Người dân địa phương cùng Phật tử từ xa đã xếp hàng với những món quà đơn giản như chai nước, bắp ngô và xôi nóng, mang đến từ lòng thành kính. Khi thầy bước ra, cả con đường như lặng đi, ai nấy chắp tay cầu nguyện, mong cho thầy luôn mạnh khỏe, bình an. Thầy nhẹ nhàng nhắn nhủ mọi người hãy giữ trật tự, không cần lo lắng, cứ bình tĩnh và để tâm hồn được thanh thản. Buổi lễ khất thực diễn ra trong không khí ấm áp, gần gũi. Một cặp vợ chồng chờ sẵn trước cửa nhà, kính cẩn dâng lên thầy túi đồ cúng dường. "Dạ, thầy ơi, đây là tấm lòng của chúng con." Giọng người vợ run run nhưng đầy lòng kính yêu. Thầy nhận lấy với nụ cười hiền hòa, tiếp tục hành trình khất thực của mình. Trên đường về, không khí như càng thêm ấm áp. Thầy nguyện cầu cho tất cả mọi người đều tìm thấy hạnh phúc và bình an trong tâm hồn. Những lời nói của thầy như thấm vào lòng người, khiến nhiều Phật tử không kìm được nước mắt. Không gian trở nên linh thiêng, hòa quyện bởi tiếng gọi thầy ơi vang lên từ khắp nơi. Người dân và Phật tử từ khắp nơi đến đã trở thành một gia đình lớn, gắn kết bởi lòng kính trọng và niềm tin chân thành dành cho thầy Minh Tuệ. Ai nấy nhìn thầy với dáng vẻ an nhiên, khuôn mặt hiền từ, đôi mắt sáng ngời như soi sáng cả tâm hồn họ. Thầy không chỉ là một người tu hành mà còn là biểu tượng của lòng từ bi và nhân ái trong lòng mọi người. Một Phật tử trung niên xúc động chia sẻ, "Đã mấy năm rồi mới được thấy thầy gần đến thế này, lòng tôi cảm thấy vui mừng khó tả." Buổi lễ kết thúc trong sự hòa nhã và thanh thản, mọi người dần tản ra, nhưng lòng vẫn còn lưu lại những cảm xúc sâu lắng. Nhiều người quay lại nơi ở của thầy để gửi lời cầu chúc tốt lành, ai nấy đều cảm thấy nhẹ lòng và an vui hơn. Chúng ta sẽ tiếp tục lắng nghe câu chuyện về một sự kiện đặc biệt đã diễn ra tại Gia Lai, nơi hàng ngàn Phật tử đổ về để tỏ lòng kính trọng với thầy Minh Tuệ, một vị sư có ảnh hưởng tâm linh sâu sắc. Khung cảnh đông đúc nhưng trang nghiêm tại nơi đây đã ghi lại dấu ấn khó phai, tạo nên một không khí thiêng liêng chưa từng có. Sự kiện đã thu hút hàng ngàn Phật tử từ khắp nơi trên cả nước cùng nhau quy tụ. Không chỉ là dịp để gặp mặt, sự kiện còn đón chào nhiều tăng ni và Phật tử. Ai nấy đều đến để tỏ lòng kính trọng, học hỏi những giá trị tinh thần cao đẹp từ thầy Minh Tuệ. Tuy nhiên, vì số lượng người tham dự vượt quá dự kiến, nhiều Phật tử đành luyến tiếc khi không thể gặp thầy trực tiếp do tình trạng quá tải và yêu cầu về an ninh. Trong số những nhà sư có mặt hôm ấy, thầy Minh Đạo, một vị sư nổi tiếng với lối sống khiêm nhường, đầy trí tuệ, đã công khai thể hiện sự kính trọng dành cho thầy Minh Tuệ. Thầy Minh Đạo chia sẻ về hành trình tu tập của thầy Minh Tuệ, nhấn mạnh rằng con đường tu hành không phụ thuộc vào vật chất, địa vị, mà là một lựa chọn cao quý để hướng đến sự giác ngộ. Ông gọi thầy Minh Tuệ là tấm gương của lòng từ bi và sự kiên định trong đạo Phật. Chính hành trình này của thầy đã truyền cảm hứng cho không chỉ các đệ tử mà còn cho cả những người ngoài đời sống tu hành. Trong những lời chia sẻ chân tình, thầy Minh Đạo nhắc nhở mọi người rằng sự ngưỡng mộ nên đi đôi với việc học hỏi và noi theo các đức tính của thầy Minh Tuệ, lòng từ bi, tinh thần vô ngã và ý chí kiên định trong tu tập. Thầy khuyến khích mọi người hãy tự nhìn lại bản thân, tự hỏi mình đã thực hiện được bao nhiêu phần trăm trong những phẩm hạnh cao đẹp ấy, thay vì chỉ đến để tung hô hay ca ngợi. Bên cạnh đó, thầy Minh Đạo cũng nhấn mạnh rằng xã hội hiện đại có xu hướng đánh giá con người qua vật chất và thành đạt, mà quên đi giá trị tinh thần cốt lõi. Trong khi ấy, việc thầy Minh Tuệ chọn con đường tu tập là một minh chứng cho sự vươn lên trên những giá trị đời thường, để tìm kiếm sự bình an nội tâm và giác ngộ. Như thầy nhắc lại câu chuyện của Đức Phật Thích Ca từ bỏ ngai vàng để tìm chân lý,
Sự lựa chọn này không liên quan đến hoàn cảnh, mà chính là sự tìm cầu những giá trị thật sự có ý nghĩa. Sự kiện không chỉ là nơi để Phật tử tụ họp, mà còn là dịp để một số cá nhân công khai đưa ra ý kiến khác biệt, cho rằng việc thầy Minh Tuệ chọn con đường tu hành là vì hoàn cảnh khó khăn. Đáp lại, thầy Minh Đạo đã khẳng định rằng đó là một hiểu lầm về ý nghĩa của việc tu tập. Thầy nhấn mạnh rằng con đường tu hành là hành trình nội tâm, không phụ thuộc vào tài sản hay xuất thân. Chỉ có những ai hiểu được giá trị của lòng từ bi và bao dung mới có thể nhận ra sự cao cả trong con đường thầy Minh Tuệ đã chọn. Tại sự kiện cây bồ đề lớn tại Gia Lai, một biểu tượng của sự giác ngộ và lòng từ bi đã trở thành nơi dừng chân của nhiều người. Cây bồ đề hơn 200 tuổi này là biểu tượng của sự trường tồn của tâm linh Phật giáo nơi vùng đất Gia Lai, khiến nhiều Phật tử đến đây cảm nhận được sự thanh bình, an lạc trong tâm hồn. Không chỉ là một nơi chụp ảnh lưu niệm, cây bồ đề còn là biểu tượng cho lòng kiên trì và tinh thần vượt qua những thử thách của cuộc đời. Trong khoảnh khắc thiêng liêng ấy, khi được chứng kiến hàng ngàn người đổ về đảnh lễ, thầy Minh Đạo đã nhắn nhủ rằng giá trị của việc tu tập không nằm ở sự ca ngợi của người khác mà chính là sự bình an nội tâm. Thầy khuyến khích mọi người hãy nhìn lại bản thân, cố gắng thực hiện những phẩm hạnh cao quý mà thầy Minh Tuệ đang thực hành và truyền đạt. Sự kiện tại Gia Lai hôm ấy là nguồn cảm hứng vô cùng lớn cho tất cả những ai tham dự. Hình ảnh cây bồ đề cổ thụ và những lời nhắn nhủ của thầy Minh Đạo như nhắc nhở chúng ta về những giá trị tinh thần cốt lõi của cuộc sống, về lòng từ bi và bao dung, vượt qua những tham vọng đời thường. Tin mới nhất tối mùng 9 tháng 11, sư Minh Tuệ chia sẻ tâm nguyện mới, quyết định gây chấn động, không ai cản được thầy. Sáng ngày mùng 9 tháng 11, thầy Minh Tuệ vẫn thực hiện việc khất thực như thường lệ. Tuy nhiên, điều đặc biệt là thầy không đi theo hướng mà các Phật tử đã dự định. Nhiều người đã lo lắng liệu có điều gì bất ổn, hay có ai đó ngăn cản thầy không. Thực tế là thầy có lý do riêng cho quyết định này. Chúng tôi sẽ giải thích rõ hơn về điều này sau đây. Trong buổi khất thực hôm nay, có một khoảnh khắc gây xôn xao dư luận khi xuất hiện những người đội khăn tròn kín mặt. Không ai nhận diện được họ là ai. Họ không thuộc về bất kỳ nhóm Phật tử nào và cũng không rõ danh tính. Những người này đứng ra ngăn cản, khiến thầy Minh Tuệ không thể tiếp tục việc khất thực bình thường. Điều này đã làm dấy lên nhiều lo ngại và bàn tán trong cộng đồng Phật tử. Hơn nữa, ngày càng có nhiều người lạ xuất hiện, có thể là do thuê mướn để tạo ra sự cản trở. Ngày mai là cuối tuần, lượng người về lễ thầy dự kiến sẽ rất đông. Sáng nay đã có hàng ngàn Phật tử đổ về, tạo thành một hàng xe kéo dài gần 2 cây số, gây khó khăn trong việc di chuyển. Đây là một tình trạng mà mọi người cần chuẩn bị tâm lý, bởi khả năng cao là thầy sẽ chọn một hướng đi khác, hoặc có thể không thực hiện khất thực để tránh sự lộn xộn. Một tin vui cho các Phật tử là từ giờ sẽ có sự tham gia của đài truyền hình tỉnh nơi thầy Minh Tuệ đang ở. Đài truyền hình sẽ ghi lại những khoảnh khắc khất thực và các sự kiện liên quan, giúp đưa tin chính xác và khách quan hơn. Đây là một động thái tích cực nhằm ngăn chặn những thông tin sai lệch, đặc biệt là những video tiêu cực mà một số người đã cố tình lan truyền để gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của thầy. Việc đài truyền hình tham gia là một bước tiến quan trọng, không chỉ giúp xác nhận thông tin chính xác mà còn góp phần bảo vệ thầy trước những ý kiến trái chiều. Những người không hiểu rõ về thầy có thể sẽ hoài nghi về mục đích tu hành của thầy, nhưng sự vào cuộc của truyền thông chính thống sẽ giúp làm rõ mọi chuyện, khẳng định rằng thầy xứng đáng nhận được sự tôn trọng. Dù vậy, cũng cần nhắc nhở rằng việc quay phim, ghi hình bởi những người dân không kiểm soát vẫn đang diễn ra. Tuy nhiên, điều này có thể sẽ được cải thiện khi có sự tham gia của đài truyền hình. Trong 7 ngày qua, hầu hết những người ghi hình là để chia sẻ khoảnh khắc Phật tử đứng đợi hoặc cảm nghĩ của họ, chứ không phải cố ý gây ảnh hưởng xấu. Nhưng các video tiêu cực đã bị một số người lợi dụng để chỉ trích, gây ảnh hưởng không tốt đến thầy và cộng đồng. Việc truyền thông chính thống tham gia giúp ngăn chặn những thông tin sai lệch, đồng thời nâng cao uy tín của thầy trong mắt cộng đồng. Đây là một tín hiệu đáng mừng, cho thấy thầy đang được bảo vệ và tôn trọng tại địa phương. Bên cạnh đó, những Phật tử không gặp được thầy trực tiếp hôm nay vẫn có thể tham quan khu vực và thực hiện các hoạt động thiện nguyện tại những làng quê nghèo, thể hiện tấm lòng từ bi và yêu thương mà không nhất thiết phải gặp thầy bằng da bằng thịt. Quan trọng hơn cả, việc mỗi người giữ tâm an, hành thiện và đóng góp cho cộng đồng mới là mục đích tu hành chân chính. Dù có gặp được thầy hay không, chúng ta hãy giữ lòng tôn kính, không gây ồn ào, không ảnh hưởng đến không gian tu hành của thầy. Sự tự nguyện, tôn trọng và bình an trong lòng mới là những giá trị đích thực mà thầy Minh Tuệ luôn hướng đến. Xin cô chú, anh chị hãy luôn nhớ rằng, việc hành thiện và giữ sự tôn nghiêm trong tâm hồn là điều quan trọng nhất. Chúng ta hãy cùng nhau duy trì sự thanh tịnh và bình yên để bảo vệ không gian tu tập của thầy cũng như con đường tu hành mà thầy đang đi. Sư cô Cảnh Tuệ bật khóc bên đường cản bước thầy Minh Tuệ khất thực, đòi cởi y phấn tảo để hái cà phê giúp bà con Gia Lai. Một câu chuyện đầy xúc động và cũng không ít tranh luận xoay quanh sư cô Cảnh Tuệ tại Gia Lai. Câu chuyện bắt đầu từ một sự kiện đông đảo tại Gia Lai, khi nhiều Phật tử từ khắp nơi đổ về đón thầy Minh Tuệ.
Trong dòng người chờ đợi, bỗng mọi ánh mắt đổ dồn về sư cô Cảnh Tuệ khi cô ngồi xuống bên đường và bật khóc. Hành động bất ngờ ấy khiến ai nấy không khỏi ngạc nhiên, tò mò về nguyên nhân sâu xa đằng sau những giọt nước mắt. Khi có người hỏi han, cô tâm sự rằng mình muốn ở lại đây, mong được ở gần thầy Minh Tuệ để tiếp tục tu học và gắn bó với bà con nơi này, thay vì phải trở về nơi cư trú ban đầu. Tấm lòng chân thành của cô khiến nhiều người cảm động, nhưng cũng có người tỏ ra nghi ngại về ý định của sư cô khi quyết định ở lại Gia Lai. Sự việc này nhanh chóng trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội, thu hút nhiều bình luận trái chiều. Trong khi sư cô vẫn lặng lẽ ngồi đó, ánh mắt dõi theo từng đoàn người qua lại. Có người đặt câu hỏi, sư cô đã gặp thầy rồi, sao không trở về mà còn muốn ở lại đây? Trước những thắc mắc, sư cô trả lời một cách kiên định, tôi lên đây để gặp thầy, nhưng cũng để được ở lại cùng bà con, giúp bà con hái cà phê và góp chút sức mình, vừa tu học vừa làm việc thiện, có gì không đúng đâu. Hành động này, tuy khác thường, lại thể hiện lòng nhiệt thành của cô trong việc hỗ trợ người dân, với mong muốn hòa mình vào cuộc sống của bà con nơi đây. Tuy nhiên, một số người thắc mắc vì sao sư cô đôi khi lại thay trang phục tu hành sang đồ thường dân. Điều này khiến không ít người cảm thấy lạ lùng. Đáp lại, sư cô cho biết, dù mặc trang phục gì, tôi vẫn giữ tâm niệm tu hành. Việc thay đổi trang phục chỉ là để thuận tiện cho việc hỗ trợ bà con, không ảnh hưởng gì đến mục đích tu tập của tôi cả. Sau khi hình ảnh và đoạn clip của sư cô được chia sẻ, có người nghi ngại, cho rằng sư cô gây chú ý để ảnh hưởng đến thầy Minh Tuệ. Tuy nhiên, cũng có nhiều người cảm thông, cho rằng hành động của sư cô xuất phát từ lòng mong muốn tìm kiếm sự thanh tịnh và gắn bó với cộng đồng. Một cư sĩ lớn tuổi tại Gia Lai đã nhẹ nhàng chia sẻ, nhân quả luôn hiện diện trong từng hành động, lời nói của mỗi người. Chúng ta không nên vội phán xét khi chưa hiểu hết lòng người. Lời khuyên ấy nhắc nhở rằng, trước khi chỉ trích hay lên án một ai đó, hãy học cách nhìn nhận sự việc bằng lòng từ bi và sự kiên nhẫn. Câu chuyện về sư cô Cảnh Tuệ như một bài học về lòng kiên nhẫn, sự thấu hiểu và bao dung. Đối với người tu hành, từ bi và trí tuệ là hai đức tính quý giá nhất. Khi ta có lòng bao dung và hiểu thấu đáo, tâm hồn sẽ thanh thản, không bị ảnh hưởng bởi những lời phán xét vội vàng. Hy vọng rằng câu chuyện về sư cô Cảnh Tuệ sẽ nhắc nhở chúng ta về những giá trị nhân văn sâu sắc, giúp chúng ta giữ tâm bình an giữa những thị phi của đời sống. Trong cuộc sống, hãy luôn nhớ rằng lòng từ bi và sự kiên nhẫn chính là nền tảng để đạt được sự hòa hợp và an vui. Xuất hiện sư trẻ đầu tiên đến Gia Lai đảnh lễ thầy Minh Tuệ, huynh đệ tăng đoàn hội tụ. Một khoảnh khắc đặc biệt khi các vị huynh đệ trong tăng đoàn hội tụ để cùng nhau gặp lại thầy Thích Minh Tuệ sau những ngày tháng xa cách. Cuộc hội ngộ đầy xúc động này như làn gió mát lành xoa dịu lòng người, mang đến niềm an vui cho bao Phật tử. Trong cuộc gặp gỡ đầu tiên, thầy Minh Chiến, một trong những người huynh đệ gần gũi với thầy Minh Tuệ, đã có cơ hội đến bái lễ thầy sau bao ngày xa cách. Đứng từ xa, thầy Minh Chiến tràn đầy xúc động và vội bước tới gần để đảnh lễ thầy Minh Tuệ trong niềm hân hoan. Nhìn hình ảnh hai thầy ngồi lại trò chuyện, bao nhiêu cảm xúc như dâng trào, khiến nhiều người không khỏi bồi hồi và xúc động. Thầy Minh Chiến chia sẻ rằng, dù ban đầu không thể vào ngay được, nhưng nhờ sự giúp đỡ của một người dân địa phương, thầy đã có thể vào gặp thầy Minh Tuệ. Cuộc trò chuyện giữa hai người sau bao ngày xa cách thật ấm áp, chan chứa tình đạo vị. Nhiều Phật tử khi nhìn thấy cảnh này đều không khỏi vui mừng, gửi những lời chúc lành và cầu mong hai thầy được sức khỏe và bình an. Trong những ngày qua, hình ảnh thầy Minh Tuệ trở lại hành trình khất thực đã làm rộn lên niềm vui trong lòng nhiều người. Sự xuất hiện của thầy Minh Chiến, người huynh đệ đầu tiên tìm về gặp lại thầy, mang đến cho cộng đồng Phật tử niềm hy vọng rằng sẽ có thêm nhiều vị tăng ni khác được đoàn tụ, cùng thầy Minh Tuệ tiếp tục tu học và hành đạo. Bên cạnh thầy Minh Chiến, một vị sư trẻ khác là thầy Minh Luận cũng vừa đến Gia Lai để bái kiến thầy Minh Tuệ. Vượt qua những đoạn đường dài, thầy Minh Luận không ngại khó khăn, đơn độc bộ hành từ An Giang để có thể đến gặp thầy. Hình ảnh thầy Minh Luận với khuôn mặt hiền từ và dáng vẻ chân chất đã làm nhiều người cảm động khi nghĩ đến sự quyết tâm và lòng kính ngưỡng mà thầy dành cho thầy Minh Tuệ. Tại Gia Lai, nơi thầy Minh Tuệ đang tịnh tu, không có gì nhiều ngoài một chỗ ngồi đơn sơ, một ấm nước thanh đạm. Thế nhưng, địa điểm này vẫn thu hút nhiều người tìm đến chiêm bái. Bao khó khăn, gian khổ như không làm chùng lòng các vị tăng ni và Phật tử, mà còn tiếp thêm động lực cho họ trên con đường tu học. Thầy Minh Luận đã vượt qua những chặng đường vắng lặng, đôi khi chỉ một mình giữa đêm tối, tất cả để đến được bên thầy. Nhìn sự kiên định và tinh thần học đạo của thầy, nhiều người càng thêm kính phục và cảm động. Đây thực sự là hình ảnh sống động của một tâm hồn mạnh mẽ và kiên cường trên con đường hướng tới giác ngộ. Cuộc hội ngộ giữa các vị tăng sĩ, đặc biệt là những người đã xa cách từ lâu, là hình ảnh đẹp và ý nghĩa, gợi lên trong lòng mỗi người niềm tin vào tình đạo và sự kết nối sâu sắc trong tăng đoàn. Nhiều người còn bày tỏ mong ước rằng, trong tương lai không xa, các huynh đệ khác sẽ có thể tiếp tục hành trình gặp lại thầy Minh Tuệ, cùng nhau đàm đạo, học hỏi
và tiến bước trên con đường tu học. Nhìn thấy các huynh đệ lần lượt tìm đến gặp lại thầy, ta như thấy được sự kết nối mạnh mẽ, vượt lên mọi rào cản của thời gian và không gian. Sự kiên định của các thầy là nguồn cảm hứng, là động lực lớn lao cho những ai đang tìm về với giá trị Phật Pháp giữa cuộc sống bộn bề. Hãy cùng chúc cho con đường tu hành của các thầy ngày càng sáng tỏ, luôn vững bước tiến tới giác ngộ, để mỗi người đều trở thành những bậc chân tu đức hạnh. Những bước chân của các thầy không chỉ đi trên con đường vật chất, mà còn là hành trình tìm về chân lý và an vui thật sự. Thông tin mới, em dâu Sương Minh Tuệ lên tiếng chia sẻ về mâu thuẫn gia đình liên quan đến những gì CEO đề cập. Câu chuyện về thầy Minh Tuệ cùng hành trình tu tập của thầy đã thu hút rất nhiều sự quan tâm và tạo nên những tranh luận sôi nổi trong dư luận thời gian qua. Đặc biệt, sau khi bà Nguyễn Phương Hằng có những phát ngôn nhắc đến tên thầy, đã xuất hiện không ít lời bàn tán về hành trình tu học của thầy Minh Tuệ, cũng như những mối quan hệ trong gia đình thầy. Mới đây, người em dâu của thầy bất ngờ lên tiếng, tiết lộ những mâu thuẫn gia đình xung quanh việc thành lập công ty Thiên Định Tuệ. Theo lời cô, trong gia đình đã xảy ra bất đồng khi công ty này ra đời. Cô chia sẻ, nhà em giờ không thể gặp nhau một cách bình thường được nữa. Nếu mọi thứ suôn sẻ thì chắc em đã không lên tiếng như hôm nay. Lời chia sẻ của cô cũng phần nào phản ánh sự phức tạp trong gia đình thầy, khi cô thẳng thắn đề cập đến những khúc mắc chưa được giải quyết. Nhiều người trong gia đình, theo lời cô, cho rằng thầy Minh Tuệ nên ẩn tu, giữ sự tĩnh lặng để hành thiền và không xuất hiện nơi công ty hay chốn đông người. Tuy nhiên, cô đặt ra câu hỏi, nếu thầy thật sự muốn ẩn tu thì sao lại còn ra khỏi công ty vào ngày trời mưa bão đi khất thực? Cô cũng không ngại chia sẻ sự bức xúc khi thầy trước đó có thời gian mất tích rồi trở về, cùng với các tranh luận xung quanh công ty và những hoạt động mà gia đình cô cho là chưa minh bạch. Được biết, công ty Thiên Định Tuệ, theo lời em dâu của thầy, là một trong những nguyên nhân gây nên căng thẳng. Cô khẳng định rằng bản thân không phản đối việc thầy tu tập hay các hoạt động thiện nguyện của thầy, chỉ mong gia đình có sự minh bạch để tránh gây hiểu lầm trong cộng đồng Phật tử. Những phát ngôn của cô được cho là khá tương đồng với ý kiến của bà Phương Hằng. Điều này dẫn đến không ít người suy đoán rằng cô đứng về phía bà Hằng. Tuy nhiên, cô giải thích thêm rằng mình lên tiếng chỉ vì nóng giận, vì bị áp lực từ nhiều phía, nên mới thốt ra những lời như vậy. Cô chia sẻ, từ giờ em sẽ không nói nữa, mọi chuyện, hãy để thời gian trả lời. Thực tế, thầy Minh Tuệ đã bắt đầu hành trình tự tu, thực hành hạnh khất thực từ năm 2017. Thầy đã 3 lần đi bộ xuyên Việt, từ Nam ra Bắc và ngược lại, và năm 2024 là lần thứ 4 thầy thực hiện hành trình này. Tuy nhiên, trong lần đi bộ gần đây, đã xảy ra sự cố khi một người trong đoàn đi theo thầy đã bị sốc nhiệt và qua đời, cùng với một vài người khác cũng gặp vấn đề sức khỏe do thời tiết khắc nghiệt. Dù gặp phải những ý kiến trái chiều từ dư luận, thầy Minh Tuệ cho biết sẽ tiếp tục hành trình tu tập theo đúng giới luật Phật dạy. Thầy dự định duy trì việc khất thực, sống giản dị, và khi cần có thể tìm đến những nơi như rừng núi, hang động để ngồi thiền rèn luyện tâm. Thầy chia sẻ rằng gặp ai hữu duyên thì con sẽ chia sẻ, còn không thì tự mình tu tập, nương vào những điều Đức Phật dạy. Trong khoảng thời gian ở Gia Lai, thầy cũng được gia đình mang cơm đến, nhưng thầy nhận thấy điều này không phù hợp với hạnh đầu đà, một hạnh khất thực thanh cao trong giới luật nhà Phật. Do đó, thầy đã chọn tự mình đi khất thực tại các khu vực dân cư, để vừa thực hành hạnh tu vừa giữ tinh thần độc lập theo con đường mình đã chọn. Câu chuyện về thầy Minh Tuệ có lẽ đã để lại cho chúng ta nhiều suy nghĩ. Mỗi người tu hành có một con đường riêng, và đôi khi, những lựa chọn ấy không dễ để mọi người xung quanh thấu hiểu. Nhưng hy vọng rằng, chúng ta sẽ tiếp cận câu chuyện này với lòng từ bi, không vội vàng phán xét, để thấy được giá trị của sự nhẫn nại và lòng bao dung trong đời sống tu học. Nước mắt rơi trước lời thỉnh cầu nhói lòng, thầy ơi, khai thị cho con, khoảnh khắc nghẹn ngào khiến ai cũng xót xa. Trong một buổi sáng yên bình ở Gia Lai, hình ảnh thầy Minh Tuệ và sư Tịch Quang gặp nhau sau thời gian dài xa cách đã khiến những người chứng kiến không khỏi xúc động. Sư Tịch Quang đã từ sớm đứng lặng lẽ bên đường, dưới bóng cây rợp mát, chờ đợi khoảnh khắc gặp lại thầy, người mà sư luôn kính trọng và coi là ngọn đèn soi sáng trên con đường tu tập của mình. Khi thấy bóng dáng thầy Minh Tuệ từ xa, sư Tịch Quang không kìm được cảm xúc, quỳ xuống cúi đầu chắp tay, lòng tràn ngập niềm kính ngưỡng và xúc động. Sư rưng rưng nước mắt, nói nhỏ, thầy ơi, thầy khai thị cho con. Câu nói ấy chất chứa cả nỗi nhớ thương, mong mỏi được nghe những lời dạy bảo từ người thầy mà sư đã xa cách suốt bao tháng ngày. Dù đã lâu không gặp, nhưng thầy Minh Tuệ vẫn nhận ra ngay người học trò cũ từ cái nhìn đầu tiên. Thầy nhắc lại rõ tên sư, quê quán và cả kỷ niệm lần đầu gặp mặt. Thầy còn nhớ đến khoảnh khắc ở Cao Bằng, khi một người say rượu làm ồn ào bên lề đường, chính sư Tịch Quang đã giúp thầy tránh khỏi tình huống phiền phức đó. Những ký ức ấy như vừa mới hôm qua, khiến cả hai thầy trò đều bồi hồi, xúc động. Hành trình tu tập của sư Tịch Quang không hề dễ dàng. Suốt những tháng qua, sư đã âm thầm theo đuổi 13 pháp hạnh đầu đà, con đường tu hành khổ hạnh đầy thử thách. Từ việc hành trì khất thực, đi bộ,
đến việc giữ tâm thanh tịnh trong mọi hoàn cảnh, sư đã trải qua nhiều khó khăn, nhưng vẫn luôn kiên định với lòng tin và lòng kính ngưỡng đối với thầy Minh Tuệ. Khoảnh khắc này thật sự đáng nhớ. Dưới ánh nắng sớm, sư Tịch Quang khoác chiếc áo đơn sơ như ngày thường, bước theo thầy Minh Tuệ, lòng chân thành xin thầy khai thị, chỉ dẫn thêm trên con đường tu tập. Khai là mở ra, thị là chỉ thấy. Lời thỉnh cầu của sư chính là mong muốn được thầy tiếp tục soi sáng, mở đường dẫn lối cho mình, giúp sư giữ vững niềm tin và kiên trì trên con đường tu hành. Những ai chứng kiến khoảnh khắc này đều cảm thấy được tình thầy trò thiêng liêng, vượt qua cả không gian và thời gian. Đó không chỉ là sự hướng dẫn về tri thức mà còn là sự kết nối tâm linh sâu sắc giữa hai thầy trò. Giữa con đường mộc mạc của Gia Lai, hình ảnh sư Tịch Quang cúi đầu thành kính trước thầy Minh Tuệ đã để lại một ấn tượng khó phai, một biểu hiện cao quý của tình đạo Pháp. Khoảnh khắc này là minh chứng cho sức mạnh của niềm tin, lòng kính trọng và sự quyết tâm trên con đường tu tập. Như ánh sáng của Phật Pháp soi rọi, giúp người tu hành tìm thấy con đường đúng đắn, an lạc trong từng bước chân. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cha Phạm Quang Hồng nhắc đến sư Minh Tuệ trong bài giảng cho triệu người nghe, so sánh thầy với một nhân vật đặc biệt. Trong một buổi giảng gần đây, cha Phạm Quang Hồng đã gây ấn tượng mạnh khi nhắc đến sư Minh Tuệ và so sánh thầy với hình ảnh Chúa Giêsu cách đây hơn 2000 năm. Ông không đưa ra phán xét về đúng sai trong hành động của thầy mà chỉ chia sẻ cảm nhận về cuộc sống phiêu bạt, khổ hạnh của một vị chân tu giản dị, tìm kiếm sự an nhiên giữa dòng đời. Thầy Minh Tuệ đã dành 6 năm qua lang thang khắp Việt Nam, từ Bắc chí Nam. Hành trình của thầy không gắn với nơi ở cố định, mà là những đêm ngủ ngoài trời, trong các ngôi nhà hoang hay nghĩa địa, chịu đựng mưa nắng và muỗi đốt. Thầy chỉ ăn một bữa khất thực mỗi ngày, không nhận tiền bạc hay vật dụng từ Phật tử. Cuộc sống của thầy thật đơn sơ, giản dị, không màng đến vật chất hay danh lợi, khiến nhiều người vừa ngưỡng mộ vừa tò mò. Cha Hồng chia sẻ rằng thầy Minh Tuệ giống như một hiện tượng hiếm gặp trong xã hội ngày nay. Sự xuất hiện của thầy trên các nền tảng mạng xã hội đã thu hút một làn sóng bình luận, khen chê khác nhau. Tuy không thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam, nhưng tên tuổi của thầy vẫn được nhắc đến nhiều, với khoảng 90 triệu lượt truy cập trong 26 ngày, vượt xa nhiều người nổi tiếng trong làng giải trí. Hình ảnh giản dị của thầy Minh Tuệ đã truyền cảm hứng cho không chỉ người dân Việt Nam mà còn lan rộng ra cộng đồng quốc tế. Nhiều nghệ sĩ đã vẽ tranh, tạc tượng, sáng tác thơ ca và thiết kế những bộ trang phục lấy cảm hứng từ phong cách khổ hạnh của thầy. Sinh năm 1981 tại Hà Tĩnh, thầy từng nhập ngũ, làm việc tại một công ty đo đạc ở Đắk Lắk, nhưng đã từ bỏ tất cả để theo đuổi con đường tu hành khắc khổ theo hạnh đầu đà, con đường mà Đức Phật từng trải qua trước khi giác ngộ. Cha Hồng cũng nhắc đến ý nghĩa của sự từ bỏ trong các tôn giáo. Từ Phật giáo đến Cơ Đốc giáo, sự từ bỏ không chỉ là bỏ vật chất mà còn là từ bỏ cái tôi, từ bỏ mọi ràng buộc để tìm về sự thanh thản. Ông chia sẻ rằng phần thưởng của sự từ bỏ không phải là những thứ bên ngoài, mà chính là sự bình an trong tâm hồn. Hình ảnh của thầy Minh Tuệ trở thành nguồn cảm hứng cho những người đang tìm kiếm sự thanh thản giữa một thế giới đầy vật chất. Giữa dòng đời xô bồ, thầy Minh Tuệ như một lời nhắc nhở rằng giá trị thực sự của cuộc sống không nằm ở của cải, danh vọng mà ở sự an lạc nội tâm. Khi có người hỏi thầy về phản ứng nếu bị hại, thầy bình thản trả lời rằng mình sẽ đứng yên, không trách móc, bởi với thầy, thân này rồi cũng sẽ trở về với cát bụi. Sự bình an của thầy không chỉ là lời nói mà là kết quả của một quá trình tu tập sâu sắc và buông bỏ thực sự. Cuối bài giảng, cha Hồng bày tỏ sự kính phục dành cho thầy Minh Tuệ, cảm ơn thầy vì đã làm sống lại hình ảnh một người từ bỏ vật chất để tìm về tinh thần. Ông hy vọng rằng câu chuyện của thầy sẽ gợi mở suy ngẫm về ý nghĩa thực sự của cuộc sống và giúp mọi người tìm thấy sự thanh thản giữa muôn vàn cám dỗ, cạnh tranh của xã hội hiện đại. Những chia sẻ của cha Hồng không nhằm chỉ trích hay công kích bất kỳ cá nhân, tổ chức nào mà chỉ mong muốn mang đến một cái nhìn sâu sắc hơn về hành trình của thầy Minh Tuệ, như một biểu tượng của sự buông bỏ và an nhiên. Chúc quý vị khi nghe đến đây sẽ tìm được sự bình yên và niềm vui trong tâm hồn mình. Ngỡ ngàng trước lời tán dương đặc biệt của Hòa Thượng Thích Huyền Diệu dành cho sư Minh Tuệ, bí ẩn lời khuyên đằng sau sự ca ngợi. Trong câu chuyện này, chúng ta sẽ nghe về những lời chia sẻ đầy sâu sắc và trân trọng từ Hòa Thượng Thích Huyền Diệu, một người được kính trọng cả trong nước và quốc tế. Là người sáng lập và trụ trì nhiều ngôi chùa tại các thánh địa Phật giáo như Bồ Đề Đạo Tràng, Ấn Độ và Lumbini, Nepal. Hòa Thượng Thích Huyền Diệu không chỉ là một biểu tượng văn hóa tinh thần của Phật giáo Việt Nam, mà còn đóng góp không nhỏ trong việc giữ gìn và phát huy giá trị Phật giáo. Khi ông dành những lời ca ngợi cho thầy Thích Minh Tuệ, lời nói của Hòa Thượng mang nhiều ý nghĩa vượt ngoài tầm ngưỡng mộ thông thường. Ông hy vọng rằng thầy Thích Minh Tuệ sẽ giữ vững trên con đường tu tập, tiếp tục mang lại an lạc cho mọi người và tạo nên niềm tự hào cho đất nước Việt Nam. Hòa Thượng còn nhấn mạnh rằng, nếu thầy Minh Tuệ đạt được giác ngộ, thành tựu ấy không chỉ là niềm tự hào cá nhân, mà còn là nguồn động viên tinh thần cho tất cả người Việt. Bên cạnh giá trị tinh thần,
Hòa thượng mong rằng sự thành công của thầy sẽ góp phần mang lại sự ổn định và phát triển về mặt đời sống cho cộng đồng. Những lời ủng hộ của Hòa thượng cũng thể hiện tầm quan trọng của việc khích lệ và bảo vệ những tu sĩ chân chính như thầy Thích Minh Tuệ, những người đã và đang lan tỏa giá trị tốt đẹp đến cộng đồng. Tuy nhiên, với tư cách là một người đi trước, Hòa thượng Thích Huyền Diệu cũng khéo léo nhắc nhở về những ảnh hưởng có thể xảy ra khi công chúng ngưỡng mộ một tu sĩ quá mức. Sự nổi tiếng nếu không được quản lý đúng cách có thể tạo nên xáo trộn không đáng có, nhất là khi có những người lợi dụng sự ngưỡng mộ để gây mất ổn định trong xã hội. Do đó, Hòa thượng khuyên rằng sự ca ngợi dành cho thầy Minh Tuệ nên có chừng mực để tránh đặt ngài vào áp lực hoặc những tình huống khó xử. Ông cũng kể về kinh nghiệm cá nhân khi từng bị đặt vào những danh xưng, vị trí mà bản thân chưa cho rằng mình xứng đáng. Theo ông, không phải vì thiếu khiêm nhường, mà vì tự nhận thức rằng con đường tu hành của mình còn dài. Đây là bài học quý giá về sự khiêm tốn và tự trọng, một điều mà mỗi người trên hành trình tìm kiếm giác ngộ đều nên suy ngẫm. Đặc biệt, ông nhấn mạnh rằng, con đường giải thoát không đến từ danh vọng, mà từ nỗ lực tu tập và hành trì một cách kiên định. Hòa thượng cũng chia sẻ sự trân trọng đối với phẩm hạnh của thầy Minh Tuệ, người luôn giữ đức khiêm nhường, tự xưng là con trong mọi cuộc trò chuyện. Sự chân thành ấy chính là phẩm chất quý báu, thể hiện sự khiêm cung của người đang trên con đường giác ngộ. Tuy nhiên, Hòa thượng cảnh báo rằng, sự ca ngợi quá đà từ cộng đồng có thể dễ dàng làm sai lệch hình ảnh của thầy trong mắt mọi người. Ông khuyên rằng, nếu thầy thật sự đạt đến đạo quả, việc tôn vinh sẽ có ý nghĩa. Nhưng nếu chỉ vì ngưỡng mộ mà vội vàng tôn sùng, điều này có thể dẫn đến những hiểu lầm, áp lực không đáng có cho thầy. Hòa thượng còn nhắc nhở rằng, mỗi người tu hành đều cần tự mình tìm ra con đường chân chính, và khi người học trò sẵn sàng, thầy sẽ tự nhiên xuất hiện để dẫn dắt. Ông chia sẻ rằng bản thân ông đã tìm thấy thầy của mình khi đã sẵn sàng và đi đúng hướng, và rằng người sáng mới có thể tìm đến dẫn dắt người mù. Câu chuyện này không chỉ là lời nhắc nhở dành riêng cho thầy Minh Tuệ, mà còn là thông điệp chung cho tất cả những ai đang theo đuổi con đường tu hành. Hòa thượng còn nhắn nhủ cộng đồng Phật giáo hãy dành cho thầy Minh Tuệ sự ủng hộ và cầu nguyện một cách chân thành, thay vì tán dương quá mức. Bằng sự khéo léo của mình, ông nhấn mạnh rằng, tu hành cần giữ lòng khiêm cung và xa lánh những tham vọng trần tục. Chỉ khi đó, sự giác ngộ thật sự mới có thể thành tựu. Mỗi lời chia sẻ của Hòa thượng Thích Huyền Diệu là một bài học về sự khiêm tốn, về việc giữ vững trên con đường đúng đắn, không bị cuốn theo dòng danh vọng. Hy vọng rằng quý vị sẽ rút ra những suy ngẫm sâu sắc qua những lời chia sẻ của Hòa thượng và câu chuyện của thầy Thích Minh Tuệ. Đây không chỉ là câu chuyện về một người tu hành, mà còn là bài học về sự tự nhận thức, sự tôn trọng và yêu thương đối với con đường của mỗi người trong cuộc sống. Hòa thượng Giới Đức tiết lộ sự thật gây sốc về sư Thích Minh Tuệ, mỗi Phật tử nên biết. Những chia sẻ đặc biệt từ Hòa thượng Giới Đức về thầy Thích Minh Tuệ, một vị chân tu đã gây nhiều ấn tượng và có sức ảnh hưởng lớn trong cộng đồng Phật tử. Là người đã từng khai sơn chùa Quyền Không tại Huế, Hòa thượng Giới Đức không chỉ uyên bác về Phật Pháp mà còn nổi tiếng với tài năng nghệ thuật, đặc biệt trong lĩnh vực thư pháp và cờ tướng, tạo nên dấu ấn độc đáo trong lòng người dân Việt Nam. Những chia sẻ của Hòa thượng về thầy Thích Minh Tuệ không chỉ là những lời khen ngợi, mà còn là lời động viên chân thành dành cho một hành giả thực sự kiên trì trên con đường giải thoát. Theo Hòa thượng, thầy Minh Tuệ là một tấm gương sáng về sự hy sinh và cống hiến, từ bỏ mọi danh lợi để chuyên tâm vào tu tập. Thầy sống giản dị, không màng đến các giá trị vật chất, một lòng hướng về con đường giải thoát. Hình ảnh của thầy Minh Tuệ với đôi chân trần đi khất thực mỗi ngày, xin ăn vừa đủ cho một bữa cơm đạm bạc, đã trở thành biểu tượng sống động của một người tu hành đúng nghĩa. Hòa thượng khẳng định rằng, những phẩm chất này thể hiện rõ tinh thần thanh tịnh và quyết tâm mà thầy Minh Tuệ luôn kiên trì giữ gìn. Trong một đoạn video, Hòa thượng Giới Đức nhắc đến ý niệm rằng, để đạt được sự giác ngộ sâu sắc, một người tu hành cần thời gian ẩn mật, tĩnh lặng, để tập trung rèn luyện tâm trí. Hòa thượng khuyên rằng thầy Minh Tuệ có thể lựa chọn con đường rút lui vào những nơi hẻo lánh, tách biệt với thế gian, để tăng trưởng sự miên mật trong thiền định và thiền tuệ. Theo Hòa thượng, chính trong không gian cô tịch ấy, tâm linh mới có điều kiện phát triển mạnh mẽ, giúp hành giả từng bước vượt qua những phiền não, đạt đến trạng thái giải thoát và giác ngộ chân thực. Mặc dù vậy, hiện tại, Hòa thượng Giới Đức vẫn công nhận rằng sự hiện diện của thầy Minh Tuệ mang lại giá trị to lớn cho cộng đồng. Hình ảnh của thầy là nguồn cảm hứng, giúp nhiều người hiểu rằng, tu hành không đòi hỏi phải có nhiều của cải, danh vọng, mà quan trọng nhất là sự thanh tịnh trong tâm. Hòa thượng bày tỏ sự kính trọng dành cho thầy Minh Tuệ và nhận định rằng thầy chính là một tấm gương sáng về đức hạnh và sự bền bỉ trên hành trình tu học, dù con đường ấy còn dài và gian khó. Hòa thượng Giới Đức cũng chia sẻ rằng, hành trình tu tập của thầy Minh Tuệ thực sự đã có tác động sâu sắc đối với nhiều Phật tử. Đối với những ai đang tìm kiếm sự bình an giữa cuộc sống hiện đại đầy bon chen, thầy Minh Tuệ như một biểu tượng thanh tịnh, nhắc nhở mọi người rằng tu hành không đồng nghĩa với sự thịnh vượng về vật chất, mà chính là sự tĩnh lặng trong tâm hồn.
Lời khuyên từ Hòa thượng Giới Đức về việc rút lui vào nơi thanh vắng để tiếp tục hành thiền không chỉ là sự khích lệ mà còn là một lời nhắc nhở sâu sắc về ý nghĩa của giải thoát và giác ngộ. Với đời sống giản dị, thầy Minh Tuệ đã và đang truyền cảm hứng cho rất nhiều người. Cuộc sống của thầy là minh chứng cho tinh thần chân thật và kiên định, không ngừng thực hành các giới luật Phật dạy. Đây cũng chính là thông điệp mà Hòa thượng muốn gửi gắm, rằng sự thanh tịnh trong tâm hồn mới là điều quan trọng nhất trên con đường tu học. Thầy Minh Tuệ là một trong những hình ảnh rõ nét về lòng từ bi và sự miên mật trong việc tìm đến giải thoát, một tấm gương đáng quý cho những ai mong muốn tìm về với giá trị chân thật trong cuộc đời. Hãy nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ thông tin mới nào về sư Minh Tuệ, cũng như những câu chuyện, bài học ý nghĩa khác mà chúng tôi sẽ chia sẻ trong thời gian tới. Cùng đồng hành và đón nhận những giá trị tích cực từ hành trình tu tập của sư.